Quý vị đang theo dõi chương trình truyền hình Việt ngữ VBM tại tiểu bang Minnesota. Chương trình Cuộc sống quanh ta do Ngọc Hiến thực hiện. Xin kính chào quý vị. Từ bắt đầu mùa dịch cho đến hôm nay, chúng ta nghe tất cả các lãnh đạo thế giới, Hoa Kỳ, châu Âu, Trung Quốc hay nói chung tất cả mọi nơi trên thế giới đều nói rằng chúng ta tin vào khoa học, chúng ta làm theo khoa học và làm theo những gì khoa học nói. Như vậy, chúng ta nhìn vào dịch cúm trầu, chúng ta thấy khoa học đã bó tay. Và ngay chính phủ Hoa Kỳ trong 90 ngày, hôm nay cũng gần hết hạn rồi, mà cũng chưa thấy một báo cáo gì gọi là chúng ta nghe được những tin tức gì về nguồn gốc của cúm trầu. Như vậy, khoa học đại diện cho ai? Khoa học phục vụ lợi ích cho ai? Chúng ta vẫn không biết. Và tại sao chúng ta phải nghe theo khoa học? Và nhất quyết chúng ta phải biết rằng khoa học không phải là chân lý. Khoa học chỉ là phương tiện để tìm ra một cái gì đó đúng vào một cái chỗ nào đó, trong một cái thời gian nào đó và của một con người nào đó mà thôi. Chứ khoa học không có thể chứng minh được người Úc, người Âu, người Tây, người Tàu, người Đồ tùm lum trên thế giới này đều giống nhau. Không có. Chỉ đúng vào một cái gì đó trong một trường hợp nào đó cụ thể mà thôi. Từ ngày cúm trầu được Tổ chức Y tế Thế giới cho là dịch cho tới hôm nay, chúng ta không biết nguồn gốc của cúm trầu. Và khi xảy ra, tất cả mọi nhà khoa học trên thế giới đều đổ xô về Vũ Hán để bới móc, để tìm tòi, để tập trung hết tất cả mọi thứ, từ đồ vật cho đến con người bị bệnh, cho đến những người sống chung quanh Vũ Hán đó, và ngay cả các động vật hoang dã và các dơi như các nhà khoa học nói. Cuối cùng, chúng ta thấy gì? Không có gì hết. Tức là những thử nghiệm, những cái gì mà các nhà khoa học đã làm tại Vũ Hán sau khi được tuyên bố là dịch thì không có cái nào ra một cái kết quả giống với cái con cúm đang lây lan trên khắp thế giới ngày hôm nay. Ngày hôm nay. Và cho tới thời điểm bây giờ chúng ta cũng không biết được cúm nó lây qua người bằng cách gì. Có phải từ con dơi thẳng vô con người chúng ta hay không? Trước đây chúng ta cũng có nghe là các nhân viên phòng lab Vũ Hán cũng có dính bệnh trong năm 2017, 18 gì đó. Nhưng cái đó chúng ta hiểu được là tại vì họ trực tiếp thử nghiệm xem xét coronavirus trong phòng thí nghiệm. Có thể do bất cẩn, do vô ý thức gì đó có thể lây lan. Thì chúng ta hiểu được. Nhưng làm bằng cách nào? Cái gì đã đưa cái coronavirus trên dơi sang người? Thì tới giờ phút này vẫn không ai biết và bắt vô âm tính. Như chúng ta thấy, trên tất cả các nơi trên thế giới này, không có chỗ nào lây lan giống chỗ nào. Thoạt đầu tiên chúng ta thấy nó lây lan mạnh ở châu Âu, ở Ý, ở Tây Ban Nha, rồi ra sang Mỹ. Trong khi đó tại Việt Nam thì sao? Ở cái lần đầu tiên tại Việt Nam thì coi như là quá dễ dàng, phòng dịch quá tốt, làm đủ thứ mọi đời. Tất cả mọi nước trên thế giới đều tung hô, cảm thấy Việt Nam cảm thấy làm rất là tốt. Đó. Nhưng mà đùng một cái, tới bây giờ, con số lây bệnh tại Việt Nam phải nói rằng nó mỗi ngày là con số ngàn. Đó. Nhìn qua cái khí hậu của Việt Nam là thời tiết nắng nóng. Nó cũng giống như ở Florida, ở Texas, cũng giống như ở các nước Africa. Nhưng không hiểu tại sao ở những nơi đó thì vẫn đang trong tình trạng bệnh, nhưng nó không đến nỗi mà con số ngàn mỗi ngày được ghi nhận tại Sài Gòn. Đó. Chúng ta thấy nó khác rất là nhiều. Ngay cả con người chúng ta khi nhiễm bệnh thì làm sao? Các nhà khoa học cho rằng có người nhiễm bệnh nhưng không có triệu chứng. Cái này chúng ta có tin được hay không thì tùy vào mỗi người. Ví dụ như chúng ta bị một cái gì đó dầm vào trong cái tay chúng ta, thì điều đầu tiên chúng ta thấy là gì? Sau vài ba ngày là nó đau, nó sưng đỏ lên và nó có mụn. Đó, chúng ta thấy không? Tức là có một cái dấu hiệu nào đó để báo cho chúng ta biết rằng chúng ta đang bị bệnh hoặc bị một cái gì đó. Rồi ngay cả khi bắt đầu mùa dịch thì các nhà khoa học rằng khẩu trang không có tác dụng. Chúng ta thấy không? Nói đi nói lại rồi khẩu trang không tác dụng. Bây giờ có người đeo một cái, hai cái, thậm chí cả ba cái, cũng nghe theo các nhà khoa học. Đó. Rồi ngay cả các người đã nhiễm bệnh, đã khỏi bệnh thì đương nhiên trong người đã có hết kháng thể rồi. Thì tại sao phải tiêm vaccine? Chúng ta thấy không? Thì chúng ta tin ai đây?
Rồi có người bảo đã tiêm đầy đủ vaccine nhưng mà cũng bị lâm bệnh. Rồi chúng ta nhìn vào những con người mà gọi là không có triệu chứng đó, thì cái virus này, cái cúm tàu Vũ Hán này nó vô con người bằng cách nào chúng ta cũng không biết. Chúng ta chỉ biết các nhà khoa học nói như vậy. Rồi các vận động viên thể thao chẳng hạn, cũng có vài ba người bị bệnh, nhưng sau 1-2 tuần thì cũng ra chơi, cũng chạy, cũng nhảy ngang sượt như ai, cũng đổ mồ hôi, cũng làm vất vả, cũng đủ thứ chuyện trên đời, chạy ngang chạy dọc, cũng khỏe như con trâu. Như vậy thì các nhà khoa học giải thích làm sao đây? Đó. Khi mà chúng ta trong cái thế giới ngày hôm nay, tất cả mọi thứ mà bảo tin vào khoa học, nghe theo khoa học và làm theo khoa học, thì cái dấu hỏi được đặt ra ở đây là cái khoa học nó đại diện cho ai, đang làm lợi cho ai, chúng ta có biết hay không? Đó. Chứ còn mà khi dịch bệnh mới xảy ra, các nhà khoa học nói gì? Phải mất từ 2 năm, 5 năm, 10 năm mới có thuốc tiêm chủng chống lại coronavirus. Chúng ta thấy không? Ấy vậy mà chính phủ tiền nhiệm đã cố gắng làm mọi sức để cho ra được thuốc tiêm chủng trong vòng dưới 1 năm. Và bây giờ cũng đang tiêm chủng hằng hà trên toàn thế giới này. Mỹ, nước Anh, Trung Quốc cũng như Đại Hàn có thuốc tiêm chủng và đã phân phát và cũng đã đưa về tới Việt Nam rất là nhiều lần. Chúng ta thấy không? Như vậy các nhà khoa học tới giờ phút này cũng đang còn loay hoay. Như vậy chúng ta thấy rõ ràng khoa học không phải là chân lý. Khoa học chỉ đúng ở một thời điểm nào đó, trường hợp nào đó cụ thể mà thôi. Chứ còn mà tin theo khoa học, nghe theo khoa học, làm theo khoa học cũng có ngày nếu khoa học sai thì chúng ta sẽ chết. Đó. Hay nói với các chuyện khác như là ông thuyết tiến hóa loài người của ông Darwin. Đó, chỉ trong vòng 1 đêm từ khỉ trở thành người. Đó, chúng ta thấy không? Không có một cái chuyển tiếp, tức là thuyết tiến hóa. Vậy cái người chuyển tiếp đó ở đâu? Chúng ta có tìm ra không? Chúng ta không có tìm ra. Tới giờ phút này các nhà khoa học bao nhiêu trăm năm nay rồi, ông Darwin nói chúng ta từ khỉ. Vậy khỉ nó có cái gọi là cái ADN của nó có 48, trong khi con người là 46. Mà mấy cái đó là cố định, không thay đổi. Đó. Nếu nó chuyển tiếp sang người thì nó phải có cái gì đó ở giữa. Vậy mà tới giờ phút này vẫn không tìm ra. Tức là từ lúc 4 chân lèo khèo nhảy múa treo người chỗ này chỗ kia, nó sang đi thành 2 chân thì nó phải có cái khoảng giữa. Nhưng tới nay vẫn không tìm ra. Quý vị thấy không? Khoa học rõ ràng không phải là chân lý. Hay nói một cách coi như là xa xôi hơn nữa mà có vẻ là văn minh hơn, đó là cái vũ trụ của chúng ta đang sinh sống. Các nhà khoa học đã tìm ra được là ai đã làm nên cái vũ trụ này. Đó. Ai đã làm nên cái vũ trụ này? Chúng ta thấy không? Cái vũ trụ này được làm nên một cách rất là độc đáo và thông minh và kỳ diệu hết sức tưởng tượng. Được 24 giờ mỗi ngày, 7 ngày một tuần. Và mọi thứ, mọi nơi đều nó có một cái ngăn nắp như một cái chương trình kỳ diệu của đấng tạo thế. Đó, chúng ta thấy không? Theo Kitô giáo trong sách Sáng Thế Ký, đó, người ta nói là Thiên Chúa tạo dựng cái vũ trụ này trong 7 ngày. Đó. Phải có người tạo dựng, nhưng mà các khoa học đã không tìm ra, đã bỏ tay. Cho tới giờ phút này chúng ta thấy cái vũ trụ nó hoạt động hết sức là, coi như là nó gọi là nó đều đặn và nó nhẹ nhàng, nó làm cứ là nó rất là smoothly, tức là rất là nhẹ nhàng, nó uyển chuyển từ ngày sang đêm, 24 giờ đến 7 ngày một tuần, nó cứ như vậy. Và mùa này sang mùa kia nó uyển chuyển một cách rất là nhẹ nhàng, giống như đã có một ai đó là một người coi như là bậc thầy của gọi là sự sáng tạo để làm ra cái vũ trụ này. Đó. Và các nhà khoa học cũng bỏ tay. Và trong khi đó các nhà khoa học gọi là hữu thần thì họ tôn vinh của đấng sáng, của đấng tạo hóa, tức là Thiên Chúa đã tạo dựng ra cái vũ trụ này. Quay lại cái vấn đề coronavirus cho tới giờ phút này, cũng như tôi nói hồi nãy, chính phủ Hoa Kỳ cho lệnh là 90 ngày để tìm ra, nhưng coi bộ là không bao giờ tìm ra nó.
Ngay cả cái bệnh SARS mà 2002 đó, nó cũng mất vài ba năm mới tìm ra. Đó, vài ba năm. Hay là bệnh MERS mà ở trên Trung Đông đó, 2010, 12 gì đó, cũng mất bao nhiêu lâu mới tìm ra. Hoặc là dịch Ebola cũng mất bao nhiêu lâu mới tìm ra ở Nigeria. Chúng ta thấy không? Hay là ở Tanzania, ông tổng thống mà vừa mới chết đó, ông có đưa ra một cái gọi là cái thử về cái coronavirus. Ông lấy một cái vật coi như là một cái trái cây gì đó với là máu của súc vật đi thử coronavirus. Thì trên hai cái mẫu thử đó đều cho ra là dương tính với coronavirus. Thì ông mới nói rằng các nhà khoa học đang láo. Và cuối cùng ông ra đi vĩnh viễn trong một sự nghi ngờ là tại sao ông bị chết. Đó, chúng ta thấy không? Các nhà khoa học coi như là bỏ tay. Trong khi đó tuần vừa rồi thì tỷ phú Bill Gates và tỷ phú George Soros đã bỏ tiền ra để mua lại company mà đang chế tạo cái việc thử coronavirus là PCR đó. Đó. Họ đang tập trung để mua cái đó thì bất ngờ Bộ Y tế Hoa Kỳ cuối năm nay sẽ dùng cái đó để thử. Không biết. Chúng ta rõ ràng chúng ta thấy các nhà tỷ phú đều có tay trong tay ngoài với các nhà khoa học. Vậy họ đã làm gì? Họ đã làm gì để cho các nhà khoa học phải nói theo ý họ? Đó, chúng ta thấy không? Bao nhiêu điều mà chúng ta nhìn thấy từ đông sang tây, từ nọt xuống sau. Chúng ta thấy không? Không thấy chỗ nào có một cái gọi là một định lý chắc chắn hay là một cái tuyên bố nào mà chắc chắn như đinh đóng cột về dịch coronavirus. Rõ ràng cho tới giờ phút này, khoa học vẫn bó tay và có thể nói một cách dứt khoát, khoa học không phải là chân lý. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi. Xin hẹn gặp quý vị trong chương trình tuần sau.